Mình được thông báo cho nghỉ từ tháng 8, cùng đợt nghỉ với mình thì có 2 bạn nữa. Bên mình thì sinh năm 99, còn 2 bạn kia là 2K. Trước khi vào đây thì mình cũng đã làm vài ba chỗ rồi. Một số khảo sát gần đây chỉ ra các nhà tuyển dụng thất vọng vì Gen Z thiếu sự sẵn sàng cho công việc, đặc biệt trong bối cảnh kinh tế khó khăn, yêu cầu cao hơn đặt ra cho công việc buộc nhà tuyển dụng phải sa thải nhóm lao động này nhiều hơn. Đến tháng thứ 2 thì mình quyết định cho bạn ý nghỉ, tại vì bạn ý liên tục trễ deadline. Các bạn bây giờ là không có chịu hỏi gì hết. Các bạn làm sơ sài hay là như thế nào đó thì sẽ bị la, xong rồi các bạn giận. Quý vị đang nghe VnExpress hôm nay. Mình được thông báo cho nghỉ từ tháng 8 cơ, tận cuối tháng 9 thì mình mới nghỉ hẳn. Cùng đợt nghỉ với mình thì có 2 bạn nữa. Bên mình thì sinh năm 99, còn 2 bạn kia là 2K. Chắc là cũng do tình hình kinh tế nữa. Mình thấy là cái đợt này ấy cũng đang khó khăn, cũng không tốt từ năm ngoái rồi, nhưng mà có vẻ đợt này công ty thì muốn cắt giảm nhân sự để tối ưu với tài chính. Mình nghĩ đấy là lý do mình bị sa thải. Tốt nghiệp đại học được hơn 3 năm, Vân Anh, 25 tuổi ở Hà Nội đổi qua 4 công ty hoạt động trong các lĩnh vực khác nhau. Đến cuối tháng 8 năm nay, cô bị cho thôi việc đột ngột với lý do công ty cắt giảm nhân sự để tối ưu tài chính. Không biết là có phải cứ Gen Z thì bị sa thải không, nhưng mà đúng là hoàn toàn các anh chị lớn thì mới được giữ lại, còn những người như mình thì hầu như đa số là sẽ bị sa thải hết. Mình cũng để ý là các sếp thì cũng không thoải mái khi mà làm việc với mấy đứa trẻ trẻ như mình, chuyện như tụi mình lắm, tại vì là bọn mình thì kiểu hay nói thẳng ấy, hoặc là tính bọn mình thoải mái quá thì không hợp với cái tác phong làm việc của các sếp cho lắm. Ví dụ như là trong một cuộc họp nghiêm túc nhá, thì mình thường hay thể hiện cái ý kiến trái chiều của mình với mọi người, hoặc là đôi khi mình đùa mà mọi người cứ thấy im là mình kiểu không hợp cho lắm ấy. Mình cũng không biết diễn tả như nào, nhưng mà chỉ là thấy không được hòa nhập cho lắm thôi, không cùng năng lượng ấy. Đôi khi mình thấy sếp hoặc là leader của mình cũng nói là tuổi như của em nên chịu khó lắng nghe này, kiểu quan sát nhiều hơn, với lại trầm tính lại một chút. Và ra mình nghĩ là những cái lời khuyên đấy thì cũng đúng thôi, nhưng mà nó không phù hợp thì mình không nghe. Mình nghĩ thế, kiểu không phải là người lớn nói gì thì mình sẽ nghe theo như thế và làm như thế ấy. Mới đây, Intelligence.com khảo sát gần 1.000 lãnh đạo doanh nghiệp tham gia tuyển dụng cho thấy 75% các công ty nhận thấy một số hoặc là tất cả những sinh viên mới tốt nghiệp đại học thuộc Gen Z là những lao động không đạt yêu cầu. 6 trong số 10 công ty báo cáo rằng họ sa thải những người được tuyển dụng thuộc Gen Z do các vấn đề về hiệu suất. Các nhà lãnh đạo doanh nghiệp chỉ ra rằng 50% Gen Z thiếu động lực làm việc, 46% thiếu chuyên nghiệp, 39% có kỹ năng giao tiếp kém. Hơn nữa, 1 trong 7 công ty cho biết họ có thể sẽ không tuyển dụng những người mới tốt nghiệp đại học vào năm tới. Nhiều nhà quản lý tuyển dụng thất vọng vì những người mới tốt nghiệp không thể đáp ứng được ngay cả với những kỳ vọng cơ bản tại nơi làm việc. 1 trong 5 nhà tuyển dụng còn báo cáo rằng nhân viên Gen Z thường không quản lý được khối lượng công việc, đi làm muộn hoặc là có hành vi thiếu chuyên nghiệp như là sử dụng ngôn ngữ không phù hợp và trễ deadline. Làm quản lý một studio tại thành phố Hồ Chí Minh và thường xuyên làm việc với các bạn thuộc thế hệ trẻ, Hoàng Phương, 30 tuổi cho biết vấn đề lớn nhất ở nhiều người trẻ đó chính là thái độ. Thường là mình sẽ chấp nhận việc các bạn ý có khả năng làm việc nhưng mà chưa có kinh nghiệm thực tế. Miễn sao là các bạn ý hoàn thành được công việc thì ban đầu thì các bạn ý nói chuyện rất là dễ thương, hiểu biết, rất là kiểu lễ phép ấy. Luôn dạ vâng, em gửi file cho anh, cho chị, hoặc là em cảm ơn anh chị ạ. Khi mà làm việc với nhau quen rồi ấy, thì mình cũng thả lỏng hơn một chút, nói chuyện cởi mở thân thiện hơn. Chuyện gì đến thì cũng sẽ đến, thì mọi thứ nó hơi bị tụt dốc một chút. Tự nhiên thì mình từ chị quản lý chuyển thành bà, mặc dù là mình hơn các bạn ý khá là nhiều tuổi. Thường thì các bạn ý sẽ hay có những cái câu như kiểu là bà gửi lương chưa bà ơi, hoặc là tôi gửi file này bà ơi, hoặc là vô tôi xin nghỉ ngày mai nhé. Thực ra là mình cũng hơi hoang mang ấy. Mình lúc đầu thì mình cũng không có chỉnh sửa gì cho cái việc đấy đâu, do mọi người thường là làm từ xa hoặc cũng ít khi nói chuyện với nhau nên là không quan tâm lắm. Miễn sao là cái công việc vẫn được hoàn thành tốt là được. Nhưng mà nghĩ thì nghĩ như thế, nhưng mà thực tế thì lại khác. Trễ deadline, giao thiếu file này, rồi làm qua loa đại khái. Xong còn những cái trường hợp kiểu hư file, nhắn tin 2-3 ngày không trả lời, sau vài hôm thì mới bắt đầu trả lời mình một cách rất là mình cũng không biết nói làm sao, nhưng mà các bạn ấy sẽ trả lời là tôi quên rep bà nha. Mình cũng không hiểu tại sao nó lại xảy ra như vậy.
trễ hạn nộp bài, không theo dõi sát công việc, sản phẩm không đạt yêu cầu, không có sự tôn trọng với người quản lý. Hoàng Phương dần mất kiên nhẫn rồi sa thải 4 nhân sự chỉ trong vòng 1 tháng, dù đã từng kỳ vọng rất nhiều về năng lực của họ. Một phần là do các bạn ấy mới ra trường, chưa đi làm ở công ty bao giờ, nghĩ là đi làm là đúng rồi. Hoặc là một phần là do cái dự án mình trả theo đầu sản phẩm, làm xong cái nào trả cái đó. Còn bây giờ thì tiền lương theo tháng, thì mình nghĩ là các bạn ấy nghĩ cá nhân ngồi cái đề tháng cũng có tiền lương. Trong nhóm của mình thì có cả những cái bạn là mới ra trường kiểu fresher, và cũng có những cái bạn mà đã có kinh nghiệm làm việc kiểu senior. Thì mình có thể nhìn nhận các bạn ấy rất rõ rệt là các bạn mà đã có kinh nghiệm senior thì làm việc cực nhanh, thường là im lặng làm việc, và sai thì xin lỗi, nói chuyện lịch sự. Còn những cái anh chị mà lớn tuổi hơn cả tuổi mình nữa. Còn các bạn mới ra trường, các bạn ít kinh nghiệm, người hay gọi là fresher, thì cá nhây hơn một chút. Nói thẳng ra là nói chuyện hơi cộc lốc. Cái việc mà đàm phán về lương thưởng á, có những cái trường hợp là các bạn Gen Z thường chê, mà trong khi là offer mình với cái mức lương đấy, các anh chị đã có kinh nghiệm thì mọi người kiểu đổi liền á. Về tính chất công việc là làm việc từ xa, làm từ thứ 2 đến thứ 6 với cái mức lương 10 triệu ấy. Mình không biết là các bạn có chê không, và nếu mà chê ít thì là chê ít ở chỗ nào. Nếu những cái vị trí cơ bản nhất dễ làm thì mới tuyển các bạn chưa có kinh nghiệm, còn vị trí khó thì đã tuyển những anh chị đã có kinh nghiệm rồi. Theo Hoàng Phương, Gen Z năng động và sẵn sàng tiếp nhận cái mới. Tuy nhiên, muốn gắn bó lâu dài cần có sự tôn trọng, lắng nghe và sự chỉn chu trong công việc. Những yêu cầu này khó kiếm ở nhiều người mà Phương đã từng làm việc cùng. Các bạn ấy còn trẻ, chưa có sự chín chắn, hoặc là các bạn ấy suy nghĩ vẫn còn đơn giản ấy. Thực sự là coi những người xung quanh là bạn bè, nên nói chuyện khá là cộc lốc, thì có thể đề ra một cái sự thiếu chuyên nghiệp và thiếu trải nghiệm, chỉ vậy thôi. Michelle Angeli, diễn giả và là nhà huấn luyện viên về sự nghiệp, chia sẻ với Newsweek rằng Gen Z đang phải vật lộn để hòa nhập với lực lượng lao động vì nhiều yếu tố. Việc thiếu không gian phát triển nghề nghiệp có thể khiến cho Gen Z cảm thấy không có động lực làm việc. Những người lao động thuộc thế hệ này muốn làm công việc có mục đích. Họ tìm kiếm một tầm nhìn mà họ tin tưởng, muốn cảm thấy được hòa nhập và truyền cảm hứng. Theo chuyên gia, việc sa thải Gen Z trong thời điểm này cũng xuất phát từ tình hình bối cảnh kinh tế. Khi cạnh tranh gay gắt, ưu tiên sự tinh giản và sự tồn tại lên trước nhu cầu phát triển. Những lao động có nhiều kinh nghiệm và gắn bó lâu dài sẽ được ưu tiên hơn những nhân sự trẻ và nhiều rủi ro. Chuyên gia tin rằng việc ngừng tuyển dụng Gen Z không phải là giải pháp mà là cần sự thay đổi về cách nhìn nhận về thế hệ lao động này. Thạc sĩ Trần Hồng Thiện, chuyên gia nghiên cứu thị trường lao động nói rằng cả nhà tuyển dụng và người lao động cần phải tôn trọng những giá trị của đối phương, tìm ra điểm chung để cùng phát triển, bởi xung đột thế hệ là điều khó thay đổi. Nó có 3 thứ cần phải nói. Số 1, mình hãy nhận và tôn cái definition, cái định nghĩa của bạn về những cái giá trị của bạn đi. Và khi tuyển người ta vô thì mình hiểu rằng là người ta như vậy đó thì mình có tuyển người ta không? Không tuyển thì không tuyển, chứ đừng tuyển vô và bảo là tôi không chịu đựng nổi cái cá tính này của bạn. Đó là tội lỗi của mình, chứ không phải của các bạn. Bởi các bạn đã rất quá rõ trong những ngày đầu tiên rồi mà. Cái thứ hai, mình muốn cho công ty tốt, và công ty tốt nghĩa rằng là bạn cũng phải tốt lên. Nhưng cái hệ giá trị giữa hai bên đâu có giống nhau. Tốt của bạn là A, cái tốt của công ty là B, cái tốt của mình cũng là B hay B phải gì đấy. Vậy thì cái lý do để mà hai bên còn lại ngồi với nhau á, tìm cho ra cái D, cái E, cái F, tìm cho ra kiểu gì nó cũng có cái D, E, F đấy. Và nhiệm vụ của nhà quản trị phải tìm cho ra. Nếu không thì sẽ rơi vào trạng thái số 3. Đó chính là cái trạng thái nhận nhau. Ok, tôi là quản trị ở công ty này, tôi là manager, tôi là director, và tôi có 10 các bạn nhân viên Gen Z. Trong đó có 2 đứa thì xuất sắc, 3 đứa ok và good, đôi khi không tốt, đôi khi còn 4-5 đứa còn lại sao mà nó tệ dữ vậy nè. Và chấp nhận chuyện đó đi, và giao cho các bạn những công việc rất là manual, tay chân, làm sao để các bạn làm cho xong việc đó để mà mọi thứ đó trôi chảy được rồi, là mình chấp nhận đấy. Đừng có lèm bèm về cái chuyện là bạn thế này thế kia nữa, bởi vì bạn đã biết được rằng là ok, tôi bỏ ra A để thu về B, tôi bỏ ra 10 để thu về 10, chứ mà không truy cầu thêm, bạn cũng không cho thêm để mà có thêm cái sự là phần thưởng gì cả. Cho nên là trời không chịu đất thì đất phải chịu trời, là như vậy đó.